Xin chào ba mẹ, Alpha Summer Camp vào ngày 5, ngày 6, ngày 7 tháng 6 năm 2026 này, tức là thứ 6, thứ 7, chủ nhật á. Năm nay các bạn sẽ có một cái hoạt động thú vị, đó là về ngắm chim, tức là xem chim qua cái mà ống kính cùng với chuyên gia tại khu bảo tồn. Thì tại sao có hoạt động này? Bởi vì thầy vẫn muốn các bạn có những cái trải nghiệm mới và khám phá thiên nhiên qua nhiều lăng kính khác nhau. Cái vẻ đẹp của các loài chim cũng như là cái sự mà kiên nhẫn chờ đợi để mà có thể quan sát được tất cả những cái điều này, nó tạo cho các con những cái trải nghiệm rất là thú vị mà không dễ có được. Và đặc biệt nữa là các bạn ấy sẽ được học tìm hiểu về một số cái loài sinh sống, cái tập tính ra sao, thì dần dần có thể là nó nuôi dưỡng được những cái niềm yêu thích của các bạn trong cái thế giới tự nhiên. Và khi các con hiểu, các con yêu thì có thể rằng là các con sẽ cảm thấy yêu cuộc sống xung quanh, và các bạn ấy có cái nhận thức đó thì cái việc mà các bạn ấy hướng về những câu chuyện bảo tồn hay là về tình yêu thiên nhiên là cái điều mà rất là diễn tiến sau đó đối với các bạn. Và đặc biệt nữa là những hoạt động như thế thì nó giúp cho các con khơi mở trí tò mò trong cái thế giới, bởi vì xem một cái loài chim ví dụ như sả bằng hay là các loài chim ở trong khu bảo tồn rất là đặc biệt, rất là vui đấy. Cho nên là hẹn các bạn nhỏ vào ngày 5, ngày 6, ngày 7 cùng với thầy Mẫn nha.